Hi, xin chào các bạn đến với kênh của mình là Quang đây. Hôm nay là ngày gì các bạn có biết không? Hôm nay là ngày 31 tháng 12 năm 2020 và các quán ở Hàn Quốc bắt buộc phải đóng cửa từ ngày hôm nay cho đến ngày mai để hạn chế dịch bệnh lây lan hơn. Mình quyết định đi ra ngoài và mua một ít đồ và một cái bánh sinh nhật để chuẩn bị cho một cái buổi sinh nhật tối nay dành cho Thảo. Và không còn chần chờ gì nữa, mình sẽ đi thôi. Những ngày cuối năm ở Hàn Quốc vô cùng lạnh lẽo. Tuy tuyết chưa rơi nhưng cái lạnh này đủ để khiến mình bị tê cóng mỗi khi ra đường. Gần nhà mình có một cái công viên nhỏ. Ở đây mình có thể thấy được sự thay đổi rõ rệt 4 mùa trong năm. Những tia nắng chiều ấm áp làm cho cảnh vật trở nên lung linh hơn. Những cụ ông, cụ bà vẫn tập thể dục bất chấp thời tiết dưới âm 8 độ C. Cây cối đã trụi lá từ lâu. Những cơn gió lạnh có thổi mạnh đến đâu đi chăng nữa thì cũng không còn cái gì để rụng nữa rồi. Mùa đông khi lên màn ảnh nếu không được phủ một lớp tuyết trắng sẽ kém hấp dẫn hơn 3 mùa còn lại rất nhiều. Thế nhưng nếu được trải nghiệm trực tiếp thì mùa đông lại mang cho mình một cảm giác rất thú vị. Chỉ có những cây thông mới có thể xanh tốt trong cái lạnh này mà thôi. Mặc dù đã qua Giáng sinh nhưng khi nhìn cây thông được trang trí lấp lánh như thế này thì trong đầu mình lại vang lên giai điệu Jingle Bell Rock. Chỉ vài tháng nữa thôi con đường này sẽ khoác lên một lớp áo mới vô cùng lộng lẫy của mùa xuân. Ở đây có rất nhiều nhà hàng sang trọng tựa như ở châu Âu. Hơi buồn là tất cả đều phải đóng cửa vào thời điểm đông khách nhất. Các xe chở rượu bia có lẽ có một năm làm ăn thất bát hơn mọi khi. Chú giao bia rượu ở quán mình lúc nào cũng than trời vì một tuần chỉ giao bia được đúng một lần vì sức tiêu thụ quá ít. Các dòng xe đông đúc nối đuôi nhau, ai cũng hối hả để được trở về nhà. Còn mình thì đang đứng nhìn và mong ước năm sau có thể trở về đón Tết với gia đình. Mình rất thích đứng ở những chỗ cao nhìn xuống mặc dù mình cũng là thằng hơi sợ độ cao một chút. Lên trên cầu mình có thể nhìn toàn cảnh khu vực Taechi. Hiện giờ mình đang đứng ở trên cầu. Lạnh kinh khủng luôn. Hiện giờ đang là âm 8 độ C. Mọi người có thể thấy là ở phía sau mình là một cái con đường rất là lớn, có xe cộ rất là nhiều đó. Những cái ngày mà cuối năm mọi người háo hức về quê, có thể là về quê hoặc là về nhà. Xe cộ rất là nhiều luôn. Nhìn những làn khói bay ra từ những nồi hấp bánh mà không thể nào cưỡng lại được sự tò mò. Nhưng hôm nay mình đã có sự lựa chọn khác. Sau hơn 10 phút đi bộ thì mình đã đến khu vực gần siêu thị. Trước khi bước vào thì mình có để ý một cái quán bánh cá truyền thống. Phải ghi chú lại thôi. Vừa bước vào cửa là mình đã thấy không khí của ngày cuối năm rồi. Nó đông kinh khủng khiếp. Mặt hàng trái cây dùng làm quà được bày bán ngay ở lối vào. Một hộp cà chua 2kg có giá 15.800 won, tức hơn 300.000 đồng Việt Nam. Một hộp dâu 500g có giá 8.800 won, tầm 190.000 đồng. Dâu Hàn Quốc khi xét về độ to và độ ngon thì miễn bàn rồi. Mình rất thích ngắm quầy banchan, tức là đồ ăn kèm. Mặc dù ít khi nào mình mua lắm. Người ta đóng gói và xếp gọn gàng như thế này nhìn rất là thích mắt. Ở Hàn Quốc cái gì cũng to hơn bình thường, từ bắp cải cho đến hành lá đều có hình dáng vô cùng khổng lồ. Người dân mua sắm nhiều đến mức nhân viên xếp thịt lên còn không kịp. Anh nhân viên này phải cắt thịt liên tục mới đủ để bán cho khách. Mình cực kỳ thích ăn loại ốc này. Giá của nó một hộp tầm 15.000 won, tùy theo mùa giá sẽ thay đổi. Quầy rượu gạo thì khỏi phải nói rồi. Vào dịp cuối năm là người dân tiêu thụ rượu nhiều hơn bình thường gấp mấy lần. Anh nhân viên xếp rượu có lẽ là người mệt nhất đêm nay. Khi mà cái hàng quán bắt buộc đóng cửa thì người ta phải vào siêu thị để mua nhiều hơn bình thường. Dĩ nhiên, nét đặc trưng nhất của các siêu thị Hàn đó là những quầy bán rong biển hoặc sâm. Một miếng to có giá 6.000 won, tầm 120.000 Việt Nam đồng, để bán các sản phẩm khô như rong biển, tôm khô vân vân. Do đông người nên mình đi lướt nhanh quá, mong các bạn thông cảm. Đến chỗ này thì chật kín người xếp hàng chờ thanh toán tiền. Mình chỉ tính mua hộp dâu và hộp thịt bằm thôi, nhưng đông người như thế này chắc phải bỏ cuộc rồi. Mình chỉ quay sơ sơ về cảnh cuối năm ở siêu thị Hàn cho mọi người xem. Dĩ nhiên thì cuối năm ở nước nào cũng đông như vậy cả. Bây giờ thì mình sẽ đi ra ngoài và quay trở lại cái quán bánh cá lúc nãy. Hồi nhỏ nhìn cảnh này trong mấy bộ phim Hàn là đã mơ mộng sau này ước gì sẽ được sang Hàn du học rồi. Mình thích cái cảm giác mùa đông lạnh lạnh ngồi trong mấy quán này ăn lắm. Vì dịch bệnh nên không thể nào ngồi lại được. Mo băng có 2 loại nhân là đậu đỏ và su kem. Mình gọi cả 6 cái đều là nhân su kem luôn. Giá bánh là 1.000 won 2 cái, tầm 20.000 đồng Việt Nam.
붕어빵 6개 주세요. 감사합니다. Mình cứ gọi 6 cái và bà đấy bà bóc 6 cái đầu đỏ mà mình không thích 6 cái đầu đỏ. Thế là mình quay lại mình nói là có thể lấy cho hết toàn là supreme không, tại vì bánh cá mà supreme mới là ngon, còn đậu đỏ ăn nó ngọt lắm, mình không thích lắm. Và bây giờ thành quả mình là 6 cái supreme rất là ngon luôn. Đây. Trời lạnh như thế này mà ăn supreme nữa cũng còn ngon luôn á. Nó lượn hết con cá rồi. Trời ơi, ta nói không có gì. Ăn thêm cái nữa. Không có cái gì mà gọi là thú vị hơn và gọi là tuyệt hơn khi mà ăn bánh cá vào tiết trời mùa đông như thế này. Và sau khi ăn xong thì bây giờ là mình không có thể nán lại ở đây lâu hơn nữa, tại vì rất là nhiều người cho nên mình phải đi gấp. Nhắc đến bánh kem thì người ta sẽ nghĩ đến Paris Baguette hoặc là Tous les jours, nhưng mà mình đã tham khảo nhiều người Hàn thì người ta nói là ở To Some Place là một quán cà phê có rất là nhiều loại bánh kem cũng khá là ngon. Và hôm nay là nhân ngày sinh nhật Thảo, mình sẽ đi vào đấy mua thử. Ok, let's go. Ban đầu mình tính mua ở Paris Baguette, nhưng nghe bà chủ nói ở đây bánh kem cũng ngon lắm nên quyết định đặt niềm tin vào đây. Bây giờ đi đâu cũng phải ghi lại thông tin cả. Trời lạnh cống khiến tay mình cứng đờ không thể biết được như bình thường. Mình đứng suy nghĩ mãi gần 20 phút mà vẫn chưa biết chọn bánh gì. Thực ra mẫu mã nếu so với Paris Baguette thì không hấp dẫn bằng, nhưng nghe nói chất lượng thì rất tuyệt. Có rất nhiều người cũng đến mua bánh kem, chứng tỏ To Some Place cũng rất được lòng dân tình. Mình lấy số 23 trước rồi về cắm 32 tuổi cho Thảo sau. Đùa thôi. Mình quyết định chơi lớn chọn New York chi chiều luôn. Đây là cái bánh đắt nhất vậy. Giá của nó là 35.000 won, tầm 700.000 đồng Việt Nam. Hộp bánh có cái tông màu đen khá là sang, có dòng chữ nhãn hiệu và số 23 được đính kèm. Nói chứ mỗi số có giá 700 won, tức là 14.000 đồng Việt Nam. Tính ra đến đây là kết thúc vlog của mình rồi, nhưng mình sẽ kết hợp thêm một đoạn buổi tối nữa. Do các quán không được nhận khách nên các quán nào hay bê-tan, tức là giao hàng, thì sẽ bận gấp trăm lần ngày bình thường. Ở đây có rất nhiều phần được đóng gói sẵn và chờ các Kisanim, tức là những người giao hàng đến lấy. Năm nay có lẽ là một năm đặc biệt nhất vì giao thừa tụi mình bận rộn theo một kiểu khác. Mặc dù không khí Tết không được thể hiện rõ, nhưng đây cũng là một trải nghiệm đáng nhớ của du học sinh Hàn mùa Covid. 주문은 괜찮은데 기사들이 너무 Đến đây là kết thúc vlog của mình rồi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like và nhấn nút chuông nhỏ nhỏ bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn một năm mới an khang thịnh vượng nhé.